Những mảnh giấy báo vụn rơi tung tóe trên bãi cát ẩm ướt. Một túi ni lông màu xanh lá cây nhô ra từ chiếc thùng cát tông bị ướt nước. Người công nhân vệ sinh đã vô tình chạm đến một cảnh tượng sẽ ám ảnh người đàn ông này suốt quãng đời còn lại. Đó không phải là rác thông thường. Đó là một phần cơ thể người, phần thân dưới của một phụ nữ, từ xương chậu đến đầu gối, lạnh lẽo và không còn sự sống. 9 giờ 15 phút sáng ngày 16 tháng 6 năm 2005, công viên Kallang Riverside, một trong những công viên đẹp nhất nằm ở trung tâm Singapore, nơi vẫn thường thu hút hàng trăm du khách mỗi ngày bởi dòng sông trong vắt và cảnh quan tuyệt đẹp, bỗng nhiên trở thành hiện trường của một vụ giết người. Những mảnh báo vụn được xác định thuộc Liên hợp Vãn báo, một tờ báo tiếng Trung phổ biến ở Singapore, thường được người Hoa địa phương đọc. Cảnh sát nhanh chóng có mặt tại hiện trường. Điều kỳ lạ là trên phần thi thể không có máu, không có mùi hôi thối. Ai đó đã làm sạch nó một cách kỹ lưỡng trước khi vứt bỏ. Trong vòng 1 giờ, đội điều tra đã tìm kiếm khu vực trong bán kính 4 km và phát hiện một thùng cát tông khác bên kia sông, cách địa điểm ban đầu khoảng 200 mét. Bên trong chứa phần thân trên của nạn nhân, cũng được bọc trong túi ni lông xanh lá, quấn bằng giấy báo. Hai phần thi thể đều thuộc về cùng một người. Chiếc thùng thứ hai có điểm đặc biệt: mã vạch còn nguyên vẹn, dấu vân tay trên 2 cánh tay và bàn tay còn rõ nét. Manh mối đầu tiên xuất hiện. Công cuộc săn lùng hung thủ bắt đầu. Leong Thiểu Sơ chưa bao giờ tưởng tượng cuộc đời mình lại rẽ sang ngõ cụt đầy bi kịch như vậy. Sinh ngày 19 tháng 4 năm 1955 tại Singapore, ông ta là con của một gia đình trung lưu, thậm chí có một người em sinh đôi. Tốt nghiệp trung học với kết quả khá, Thiểu Sơ hoàn thành chương trình dự bị đại học, sau đó thực hiện nghĩa vụ quân sự như những thanh niên khác. Năm 1976, khi mới 21 tuổi, Thiểu Sơ bắt đầu làm việc tại công ty viễn thông Singapore và gắn bó với công ty này suốt 20 năm. Trong thời gian đó, ông ta không ngừng học hỏi và nhận bằng tốt nghiệp ngành kỹ thuật điện tử và truyền thông tại Học viện Bách khoa Singapore vào năm 1983. Cuộc đời Thiểu Sơ dường như đi theo một lộ trình khá bình thường: lập gia đình, sinh con, làm việc ổn định. Năm 1996, Thiểu Sơ rời công ty viễn thông để khởi nghiệp, nhưng tính cách nội tâm không phù hợp với việc kinh doanh. Đến tháng 5 năm 1997, khi doanh nghiệp thất bại, ông ta quay lại làm công ăn lương với vị trí giám sát sản xuất tại một nhà máy điện tử. Tháng 1 năm 2004, một quyết định dường như vô thưởng vô phạt đã đẩy cuộc đời Thiểu Sơ vào vực thẳm. Ông ta được chuyển sang quản lý tổ sản xuất số 4. Và ở đó, ông ta gặp Lưu Hồng Mai. Cô gái sẽ trở thành người tình và sau đó là nạn nhân của chính mình. Lưu Hồng Mai sinh năm 1983 tại Trường Xuân, tỉnh Cát Lâm, miền Đông Bắc Trung Quốc. Chỉ là một trong hàng trăm công nhân từ Trung Quốc sang Singapore để tìm kiếm cơ hội việc làm tốt hơn. Khi mới 19 tuổi, Mai đã sang Singapore một mình và bắt đầu làm việc tại nhà máy điện tử vào tháng 11 cùng năm. Mối quan hệ giữa Thiểu Sơ và Mai bắt đầu phát triển khi họ có nhiều cơ hội tiếp xúc trong công việc. Tháng 6 năm 2004, Thiểu Sơ giúp Mai được thăng chức và tăng lương. Từ đó, mối quan hệ của họ không còn là giữa sếp và nhân viên nữa. Ngày 14 tháng 9 năm 2004, một cột mốc đáng nhớ, đồng nghiệp bắt gặp hai người ôm hôn nhau trong phòng làm việc và báo cáo lên ban giám đốc. Nửa tháng sau, cả hai nhận được cảnh cáo miệng. Mai thừa nhận, nhưng Thiểu Sơ thì không. Ông ta viết thư phản hồi, khẳng định chỉ hôn Mai vì đó là sinh nhật cô, không có ý gì khác. Mọi chuyện có thể đã dừng lại ở đó nếu Thiểu Sơ không để lòng tham và dục vọng chiến thắng lý trí. Mùa xuân năm 2005 đáng lẽ phải là thời điểm tràn đầy hy vọng cho Mai. Sau hơn 2 năm làm việc chăm chỉ, cô đã được thăng chức 2 lần. Mức lương tháng 5 vừa qua là 1.406 đô la Singapore, khoảng 24 triệu đồng theo tỷ giá hiện tại. Với cô gái trẻ từ vùng quê nghèo Trung Quốc, đây là một thành tựu đáng kể. Mai sống cực kỳ tiết kiệm, 3 tháng gửi tiền về nhà một lần, mỗi lần khoảng 2.000 đô la Singapore, tương đương 34 triệu đồng. Giữa năm 2003,
Mai đã bảo lãnh cho chị gái sang Singapore cùng làm việc. Hai chị em dự định gây dựng sự nghiệp tại đây. Tháng 4 năm 2005, chị gái Mai đăng ký kết hôn với một người đàn ông Singapore, dự kiến làm đám cưới vào tháng 9 cùng năm. Mai rất háo hức được làm phù dâu cho chị. Không chỉ vậy, Mai còn đang học tiếng Anh tại một trung tâm ở Singapore. Cô đăng ký học từ tháng 5 năm 2003 và đã đóng tổng cộng 1.288 đô la Singapore tiền học phí trong hơn 2 năm qua. Mai nói với tôi rằng cô ấy rất tự tin sẽ vượt qua kỳ thi tiếng Anh sắp tới. Chị gái Mai kể lại trong lời khai. Nếu đỗ, cô ấy sẽ tiếp tục học để thi lấy chứng chỉ hướng dẫn viên du lịch. Em gái tôi đầy khát vọng và kế hoạch cho tương lai. Một chi tiết chua xót khác, Mai đang tìm kiếm một người chồng tương lai. Giám đốc một trung tâm kết đôi có trí nhớ rất tốt. Dù trung tâm có hơn 14.000 thành viên, ông vẫn nhớ rõ về Mai. Hồng Mai đến đây vào ngày 27 tháng 5 năm 2004. Mục đích của cô ấy là tìm người kết hôn. Ấn tượng lớn nhất của tôi về cô ấy là một cô gái rất dịu dàng, nói năng lễ phép. Tiêu chuẩn chọn bạn đời của cô ấy là người đàn ông có học thức, hiểu biết và quan trọng nhất là phải có ý định nghiêm túc muốn kết hôn vì cô ấy muốn định cư ở Singapore. Ông đã giới thiệu cho Mai 5 người, trong đó cô ấy có vẻ quan tâm đến một công chức và một nhà quản lý, nhưng trái tim Mai đã thuộc về một người đàn ông khác, người sẽ mang đến cái chết tàn nhẫn cho cô. Tất cả bắt đầu vào ngày 13 tháng 6 năm 2005, 2 ngày trước cái chết của Mai. Thiều Sơ và Mai đi thuê nhà nghỉ. Trong lúc Mai tắm, Thiều Sơ tìm một cây lược trong túi cô và tiện tay lấy thẻ ngân hàng của Mai. Ông ta biết mật khẩu của cô. Sau khi trả phòng vào khoảng 15 giờ, Thiều Sơ đến rút tiền. Nhưng không phải một lần. Ông ta rút tiền 4 lần ở 4 điểm ATM khác nhau. Lần đầu rút 1.000 đô, lần thứ hai rút 100 đô, 2 lần sau cố gắng rút thêm 1.000 đô mỗi lần nhưng không thành công. Trên đường về, ông ta còn dùng thẻ mua đồ dùng hàng ngày trị giá 14 đô. Ngày hôm sau, 14 tháng 6, Thiều Sơ tiếp tục cải trang và đi rút tiền lần nữa. Lần này ông ta rút được 960 đô, nâng tổng số tiền lấy cắp lên 2.080 đô la Singapore. Đó là toàn bộ số tiền tiết kiệm của Mai trong nhiều tháng làm việc vất vả. Mai phát hiện tiền trong tài khoản biến mất và trình báo cảnh sát. Cùng ngày, cảnh sát hẹn cô đến xem camera an ninh của ngân hàng vào ngày hôm sau để nhận diện kẻ trộm. 14 tháng 6, Mai gọi điện cho Thiều Sơ thông báo về cuộc hẹn với cảnh sát. Cô không biết rằng mình vừa ký vào bản án tử. Thiều Sơ hiểu rõ, nếu Mai nhận ra ông ta trong đoạn băng camera, mọi chuyện sẽ tan nát. Ông ta sẽ mất việc, bị vợ con ruồng bỏ, bị xã hội khinh thường và có thể phải đối mặt với cáo buộc hình sự. Ngày mai em đến nhà anh trước, anh sẽ đi cùng em đến đồn cảnh sát, Thiều Sơ nói qua điện thoại, giọng bình thản đáng sợ. 9 giờ 50 phút sáng, Mai đến nhà Thiều Sơ, nơi vợ và con lớn của ông ta đang đi nghỉ ở Thái Lan. Con trai đang ở trường học, chỉ có con gái út ở nhà nhưng đã đi học. Đây là lần đầu tiên Mai đến nhà Thiều Sơ. Cô không biết rằng mình sẽ không bao giờ rời khỏi đó. Họ ngồi trên giường nói chuyện. Theo lời khai ban đầu của Thiều Sơ, Mai than thở về mối quan hệ của họ, nói rằng luôn bị người khác xì xào bàn tán, cảm thấy bực bội. Mai đề nghị Thiều Sơ cùng về Trung Quốc bắt đầu cuộc sống mới. Tôi không thể làm vậy được, Thiều Sơ đáp. Tôi đã hơn 50 tuổi rồi, về Trung Quốc làm lại từ đầu sao được. Hơn nữa tôi còn vợ con ở đây. Theo phiên bản của Thiều Sơ, Mai đã nói, vậy chúng ta cùng chết đi, yêu nhau lâu như vậy rồi cũng nên làm một cái kết. Mai thậm chí còn đề nghị, tôi có thể đi trước, nhưng anh phải hứa sau khi tôi chết, anh sẽ đi theo tôi ngay lập tức. Thiều Sơ đồng ý. Ông ta lấy chiếc khăn trong phòng quấn quanh cổ Mai. Trong lúc đó tôi còn hỏi cô ấy có sao không. Cô ấy trả lời không sao, vẫn ổn. Khoảng 20 phút sau, mặt Mai dần dần chuyển sang màu tím tái và cuối cùng ngừng thở, gục xuống giường. Một lúc sau, tôi quyết định không chết nữa, Thiều Sơ khai. Lý do tôi tự biện minh cho mình là vì khuôn mặt của Mai lúc đó trông rất đáng sợ. Tôi không muốn mình cũng trở nên như vậy.
Nhưng sự thật còn đáng sợ hơn nhiều. Nhìn Mai nằm bất động, Thiểu Sơ không hề hối hận hay cố gắng cứu chữa. Ông ta chỉ nghĩ cách phi tầng thi thể càng sớm càng tốt, trước khi con gái út đi học về lúc 18 giờ chiều. Hơn nữa, tối đó ông ta còn phải đi làm. Thiểu Sơ kéo xác Mai vào phòng tắm, dùng dao thái thịt và búa cao su cắt xác Mai thành 7 phần. Đầu, thân trên, từ cổ đến eo, thân dưới, từ eo đến đầu gối, 2 cẳng chân và 2 bàn chân. Ông ta bóc từng phần thi thể trong túi ni lông xanh lá, sau đó bọc thêm lớp giấy báo và đặt vào các thùng cát tôn dán kín bằng băng dính. Trong quá trình dọn dẹp phòng tắm, Thiểu Sơ phát hiện một vài vết máu dính trên người, nhưng vì không rõ ràng lắm nên ông ta không để ý, chỉ rửa tay và chân. Thiểu Sơ đạp xe và bắt taxi để phi tầng thi thể ở nhiều địa điểm khác nhau. 3 phần thi thể, đầu và 2 bàn chân, bị vứt xuống sông Singapore. 2 phần, 2 cẳng chân, bị bỏ vào thùng rác trên xe buýt. 2 phần còn lại, thân trên và thân dưới, được đặt ở 2 vị trí khác nhau dọc sông Ca Lăng. 17 giờ chiều, Thiểu Sơ trở về nhà, thấy vẫn còn sớm. Ông ta lại lấy bàn chải và nước tay rửa phòng tắm một lần nữa. Lần này ông ta dọn dẹp kỹ lưỡng hơn, thậm chí còn mài dao để loại bỏ vết máu, rồi cho ga giường, chăn dính máu vào máy giặt. Xong xuôi, Thiểu Sơ không kịp tắm rửa mà đổi ngay quần áo lao động vội vã đi làm. Trước khi đi, ông ta nhìn thấy chiếc ba lô của Mai nằm trên sàn nhà, liền bỏ vào một túi ni lông rồi vứt đi trên đường đi làm. Tới đó, khi nhà máy điểm danh, Mai vắng mặt. Thiểu Sơ còn giả vờ nói một đồng nghiệp gọi điện cho Mai hỏi lý do. Kết quả điện thoại của cô đã tắt máy, và kể từ đó Lưu Hồng Mai không còn xuất hiện nữa. Trở lại hiện tại, ngày 16 tháng 6 năm 2005, cảnh sát đã xác định danh tính nạn nhân là Lưu Hồng Mai thông qua dấu vân tay. Nhờ mã vạch trên thùng carton, họ cũng biết loại thùng này được bán tại một cửa hàng địa phương, nghĩa là hung thủ đang ở Singapore. Cảnh sát đến nhà máy điện tử nơi Mai làm việc, kiểm tra hồ sơ cá nhân và đồ dùng của cô. Một tài liệu quan trọng hiện ra: đơn khiếu nại để ngày 27 tháng 9 năm 2004 tố cáo Mai có quan hệ bất chính với Leong Thiểu Sơ. Một quản lý đã có gia đình. Cảnh sát tìm đến Thiểu Sơ không tiết lộ việc đã tìm thấy thi thể Mai, chỉ nói đang điều tra một vụ mất tích. Trong cuộc thẩm vấn, Thiểu Sơ tỏ ra căng thẳng bất thường. Ông ta liên tục phủ nhận mối quan hệ tình cảm với Mai, yêu cầu cảnh sát không được vu khống và khẳng định mình là người có vợ con đàng hoàng. Điều đáng ngờ hơn, trên khớp tay trái của Thiểu Sơ có vết xước. Khi được hỏi, ông ta giải thích rằng đã bị xước tay khi sửa ống nước ở nhà. Đi, chúng tôi đến nhà ông xem sao, cảnh sát đáp. Tại nhà Thiểu Sơ, cảnh sát tìm thấy một chồng báo tiếng Trung trong tủ, những túi ni lông màu xanh lá cây tương tự loại bọc thi thể, một con dao mẹ lưới, một chiếc búa cao su, một cuộn băng dính và một chiếc xe đạp có vết máu trên giỏ xe. Sĩ quan Lâm nghi ngờ nhà Thiểu Sơ chính là hiện trường vụ án. Nhưng điều kỳ lạ là phòng tắm, nơi có thể đã diễn ra việc phân xác, lại sạch sẽ một cách bất thường, không một vết máu. Nhớ đến một vụ án 10 năm trước, khi phòng tắm đã bị cồ rửa sạch sẽ nhưng vẫn còn sót lại một giọt máu dưới bồn rửa. Sĩ quan Lâm kiểm tra kỹ từng góc phòng. Ban đầu không tìm thấy gì, nhưng khi nhìn kỹ bồn cầu, anh phát hiện một vết bẩn màu đỏ, đường kính khoảng 2mm ở phía dưới. Pháp y xác nhận đó là máu của Mai. Ban đầu, Thiểu Sơ vẫn ngoan cố phủ nhận tội ác của mình, nhưng khi sĩ quan Lâm nói cảnh sát đã biết Lưu Hồng Mai bị sát hại, chiếc thùng chứa thi thể, giấy báo, túi ni lông, băng dính, tất cả đều trùng khớp với những thứ tìm thấy trong nhà của ông. Hiện tại chúng tôi đang tiến hành kiểm tra những vật chứng này. Dù ông có nói hay không, chúng tôi cũng sẽ tìm ra sự thật. 4 giờ sáng ngày 17 tháng 6, Thiểu Sơ đã sụp đổ và thú nhận tất cả. Với 5 phần thi thể còn lại vẫn chưa được tìm thấy, cảnh sát phải lần theo manh mối từ lời khai của Thiểu Sơ. Theo ông ta, 3 phần thi thể bị vứt xuống sông Singapore, 2 phần còn lại bị bỏ vào thùng rác trên xe buýt. 30 đặc nhiệm đã tìm kiếm khắp bờ sông, bụi rậm mà không tìm thấy gì. Sĩ quan Lâm nghĩ đến khả năng những phần thi thể đã bị công nhân vệ sinh dọn dẹp.
Anh lập tức đến bến tàu trên sông Singapore hỏi thăm. Được biết rác trên sông được dọn dẹp 2 ngày một lần và được tập kết lên một con tàu, sau đó chuyển đến nhà máy xử lý chất thải phía Nam để thiêu hủy. Sĩ quan Lâm gọi điện yêu cầu nhà máy ngừng việc xử lý rác. Khi đến nơi, anh choáng váng. Trước mắt là một núi rác khổng lồ mùi hôi thối nồng nặc đến mức không thể thở nổi. Đeo khẩu trang, mọi người bắt đầu mở từng túi rác kiểm tra tỉ mỉ. Họ làm việc miệt mài đến tận đêm khuya. Sau 10 giờ đồng hồ đào bởi 3 tấn rác, cuối cùng họ cũng tìm thấy những phần thi thể còn lại của Mai. Qua kiểm tra, không có dấu vết Mai bị vật nặng tác động vào đầu. Trong cơ bắp chân trái có 2 mảnh kim loại rất nhỏ, trùng khớp với vết cắt của con dao thái thịt tìm thấy tại nhà của Thiều Sơ, cả về hình dạng lẫn vết mài mòn. Tuy nhiên, vấn đề khó khăn là nguyên nhân cái chết của Mai vẫn chưa thể xác định chính xác. Một phần vì thi thể đã bị phân hủy nghiêm trọng, phần khác vì hung khí được sử dụng là chiếc khăn tắm rộng và mềm. Loại khăn này thường không để lại nhiều dấu vết trên cổ. Điều khó hiểu nhất là trên người Mai không hề có dấu hiệu chống cự. Câu hỏi lớn đặt ra: liệu lời khai của Thiều Sơ có phải là sự thật? Mai có thực sự muốn chết như ông ta nói? Cảnh sát không tin lời khai của Thiều Sơ. Họ tiếp tục tìm kiếm manh mối và phát hiện ra một chi tiết quan trọng. Thẻ ngân hàng của Mai đã bị đánh cắp, toàn bộ số tiền tiết kiệm của cô gần như không còn. Mai đã báo cảnh sát về vụ việc này. Lúc đó, cảnh sát đã hẹn cô đến xem camera an ninh của ngân hàng để nhận diện kẻ trộm. Không ngờ, ngay ngày hôm sau, cô đã bị sát hại. Khi xem lại đoạn băng ghi hình, cảnh sát nhận ra bóng dáng quen thuộc, Leong Thiều Sơ. Mặc dù mặt ông ta bị mũ che khuất và đã thay đổi trang phục, nhưng sĩ quan Lâm vẫn nhận ra dáng đi đặc trưng. Sau khi loại trừ khả năng đó là người em sống sinh của Thiều Sơ, cảnh sát xác định ông ta chính là nghi phạm trong vụ trộm tiền. Quả nhiên, khi khám xét lại nhà của Thiều Sơ, cảnh sát tìm thấy chiếc áo len màu xanh lá cây và quần short màu xanh mà ông ta mặc trong đoạn video. Họ còn tìm thấy một chiếc quần short nâu đậm và một chiếc áo polo, bộ quần áo mà ông ta đã không kịp giặt sau khi giết Mai. Qua kiểm tra phát hiện trên quần áo có dính máu. Để làm rõ động cơ thực sự, cảnh sát quyết định thẩm vấn Thiều Sơ một lần nữa. Ông ta vẫn khăng khăng rằng Mai tự nguyện chết và ông ta chỉ là người giúp đỡ. Về việc ăn trộm thẻ ngân hàng, ông ta thừa nhận, nhưng giải thích đó chỉ là một trò đùa giữa hai người. Nhưng những lời khai này nhanh chóng bị bác bỏ bởi lời làm chứng của người thân và bạn bè Mai. Họ đồng loạt khẳng định cô gái trẻ rất lạc quan về tương lai, không có lý do gì để tự kết liễu đời mình. Ngày 26 tháng 6 năm 2005, sau 10 ngày bị bắt, Thiều Sơ cuối cùng đã thú nhận sự thật. Ông ta giết Mai vì sợ cô sẽ nhận ra ông ta trong đoạn băng camera an ninh ngân hàng, dẫn đến việc bại lộ cả hành vi trộm cắp lẫn mối quan hệ ngoài luồng. Tôi đã dẫn dắt chủ đề về chuyện tình cảm của chúng tôi, cố ý làm Mai tức giận, rồi đề xuất cả hai cùng chết. Thiều Sơ khai. Mai tin theo và tôi đã siết cổ cô ấy. Ngày 3 tháng 5 năm 2006, phiên tòa xét xử Leong Thiều Sơ chính thức bắt đầu tại Tòa án tối cao Singapore. Dưới ánh đèn flash của báo chí và ánh mắt căm phẫn của công chúng, Thiều Sơ đứng trước vành móng ngựa, vẻ mặt thản nhiên đến lạnh người. Bất ngờ tại phiên tòa, Thiều Sơ rút lại lời thú tội, nói rằng lời khai ngày 26 tháng 6 năm 2005 là do bị cảnh sát ép buộc. Ông ta khẳng định Mai tự nguyện chết nên trên người không có vết thương. Chính sĩ quan Lâm đã ép tôi nhận tội, Thiều Sơ nói. Ông ta thậm chí còn mua trà cho tôi uống để lấy lòng. Thẩm phán hỏi, chuyện đó xảy ra khi nào? Chính là trước khi ghi âm lời khai, Thiều Sơ đáp. Sĩ quan Lâm im lặng, lấy sổ công tác ra. Theo ghi chép, việc mua trà diễn ra vào ngày 9 tháng 5 năm 2005, tức là 9 ngày sau khi Thiều Sơ nhận tội. Hôm đó, Thiều Sơ nói rằng mình thấy nóng nên sĩ quan Lâm đã mua cho ông ta 2 chai trà lạnh. Lập luận của Thiều Sơ hoàn toàn bị bác bỏ. Khi thẩm phán yêu cầu Thiều Sơ diễn tả lại cách ông ta siết cổ Mai, trên mặt ông ta hiện lên một nụ cười nham hiểm, khiến những người có mặt tại phiên tòa rốn tóc gáy. Không ai biết ông ta đang nghĩ gì.
Nụ cười của Leong Thiều Sơ khiến tôi cảm thấy lạnh sống lưng. Phóng viên Lin Elin của tờ Straits Times, người có mặt tại phiên tòa, chia sẻ: đó không phải là nụ cười của một người đang hối hận hay đau khổ, mà là của một kẻ vô cảm, thậm chí là tự mãn. Trong suốt phiên tòa kéo dài 16 ngày, gia đình của Thiều Sơ không hề xuất hiện. Ngược lại, nhiều người bạn và đồng nghiệp của Mai đã có mặt để bày tỏ lòng thương tiếc. Ngày 19 tháng 5 năm 2006, thẩm phán đưa ra phán quyết cuối cùng. Lưu Hồng Mai không có ý định từ từ. Cô ấy vẫn là một người con gái tràn đầy hy vọng về tương lai. Chính Leong Thiều Sơ vì lòng tham và sự ích kỷ của mình đã tước đoạt mạng sống của cô. Leong Thiều Sơ bị kết án tử hình. Mặc dù ông ta đã kháng cáo, nhưng đơn kháng cáo đã bị bác bỏ. Sáng ngày 30 tháng 11 năm 2007, Leong Thiều Sơ bị hành quyết bằng hình thức treo cổ, hướng dương 52 tuổi. Tầng lễ của Lưu Hồng Mai được tổ chức vào ngày 11 tháng 5 năm 2005. Trong lễ hỏa táng, gia đình cô không thể có mặt vì lý do cá nhân. Nhưng may mắn thay, cô đã gặp được một nhân viên tốt bụng tên Trịnh Lã Luân. Ông không chỉ khâu lại thi thể của Mai mà còn đặc biệt làm cho cô một đôi chân giả để cô có thể ra đi một cách trọn vẹn. Cùng được hỏa táng với Mai còn có những cuốn sách, món đồ chơi và quần áo mà cô yêu thích. Hơn 150 người đã đến tham dự đám tang của Mai. Họ đến với nhiều mục đích khác nhau. Có người đến vì tò mò, có người đến để bày tỏ lòng thành kính. Nhưng đa số là những người Singapore thực sự xúc động trước số phận bi thảm của cô gái trẻ xa xứ. Mai được đưa về quê nhà ở Trung Quốc, nơi cô đã ra đi khi mới 19 tuổi, với đầy ắp ước mơ và hy vọng. Công viên Kallang Riverside vẫn đẹp đẽ như xưa, dòng sông vẫn trôi, du khách vẫn đến tham quan, cuộc sống vẫn tiếp diễn. Nhưng trong tâm thức của người Singapore, một vết nhơ vẫn còn đó, không thể xóa nhòa. Cái chết của Lưu Hồng Mai không chỉ là một vụ án mạng đơn thuần. Nó là một câu chuyện về sự phản bội đáng sợ nhất, phản bội lòng tin. Mai chết không phải vì tình yêu. Cô chết vì những ảo tưởng về tình yêu mà Thiều Sơ đã khéo léo gieo vào tâm trí cô. Cô chết vì sự tham lam và tính toán của một người đàn ông sẵn sàng thủ tiêu nhân chứng để bảo vệ danh dự giả tạo của mình. Cô chết trong khi đang hy vọng về một tương lai tươi sáng hơn. Vụ án này nhắc nhở rằng những thủ phạm nguy hiểm nhất không phải lúc nào cũng là những kẻ xa lạ trong bóng tối. Đôi khi, họ chính là người mỉm cười với ta mỗi ngày, người ta tin tưởng, người nắm quyền lực đối với cuộc sống của ta. Và vũ khí nguy hiểm nhất không phải là dao hay súng, mà là sự phụ thuộc tình cảm và kinh tế mà kẻ thù ác tạo ra. Có lẽ điều đáng sợ nhất của vụ án không phải là sự tàn bạo của nó, mà là tính toán lạnh lùng đằng sau. Thiều Sơ không giết người trong cơn nóng giận. Ông ta lên kế hoạch dụ dỗ và thực hiện một cách có phương pháp. Ông ta lau chùi sạch sẽ hiện trường, phi tầng chứng cứ và tiếp tục cuộc sống như thể không có gì xảy ra. Ông ta thậm chí còn giả vờ lo lắng khi Mai vắng mặt tại nơi làm việc. Đó là một kiểu tàn ác mà chỉ con người mới có thể thực hiện, tàn ác có ý thức, có suy tính. Ngày nay, 20 năm sau vụ án, khi ai đó dừng chân bên bờ sông Kallang trong một chiều hoàng hôn, họ có thể sẽ không nghĩ gì đến bi kịch đã từng xảy ra nơi đây. Nhưng dòng sông vẫn trôi, mang theo những ký ức, những bài học và những linh hồn đã mất. Trong đó có Lưu Hồng Mai, người con gái 22 tuổi đến từ Trường Xuân, người đã đến Singapore với ước mơ về một cuộc sống tốt đẹp hơn, nhưng lại ra đi trong thảm kịch. Video đến đây là hết rồi. Nếu bạn thích nó thì đừng quên bấm vào nút đăng ký cũng như để lại một like nhé. Cảm ơn các bạn vì đã đón xem. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.